Xin chào mọi người. Mình là Tịnh Suy và trong khi đàn của mình đang kết nối thì mình thật sự hôm nay rất là vui và rất hân hạnh khi được mời đến đây. Giống mọi người là chắc hồi trước mình học tiếng Anh và mình xem TED rất là nhiều. Không ngờ hôm nay là mình được mời đến đây để xem trực tiếp và còn được lên đây hát nữa. Thì hát thôi. Đây là một đêm say ạ. Mọi người thuộc bài này không ạ? Khi đôi môi em còn đỏ, em muốn nói em yêu anh. Khi em còn trong hơi thở, lại gần hôn anh đi. Khi con tim không còn trên đầu, khi ai đã em bay anh, em nói em say tiếng đàn. Vậy lại gần hôn anh đi, lại gần hôn anh sẽ để em mặt trời. Lại gần hôn anh em để em chơi vơi. Giờ còn đôi ta, kia là núi đây là nhà. Giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa, vì ta chỉ sống một lần trên đời. Suy nghĩ lắm chi em ơi, bao nhiêu yêu thương trên đời, anh vị ngọt trên đôi môi. Lại gần hôn anh sẽ để em mặt trời. Lại gần hôn anh em để em chơi vơi. Giờ còn đôi ta, kia là núi đây là nhà. Giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa. Mọi người có flash không ạ? Lại gần hôn anh sẽ để em mặt trời. Lại gần hôn hay em để em chơi vơi. Giờ còn đôi ta, kia là núi đây là nhà. Giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa. Anh cùng với mình đúng không ạ? Khi đôi môi em gần đỏ, em muốn nói khi bên còn trong hơi thở. Lại gần hôn anh đi, khi đôi môi em còn đỏ, khi anh nói anh yêu anh, và khi anh ta còn say giấc nồng. Lại gần hôn anh đi. Thank you so much. Now, could you please remain on stage a little bit because we have a small gift for you. And now, please welcome our President of Business and English Club, Ms. Đỗ Thị Minh Yến, on stage to give flowers to
to our performer. Thì trước khi mình rời khỏi sân khấu thì mình xin cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã ủng hộ mình ạ. Và lần đầu tiên mình thấy Flash đi chung với chai nước ạ. Tuyệt vời. Cảm ơn mọi người. So now, let's move on to our next special music performance to hit up our atmosphere. Through her songs, Vicky Nhung wishes to send her greatest encouragement to young people who are struggling with real love. Please give a big hand to welcome Miss Vicky Nhung. Good evening. Okay, Vicky cũng định là sẽ nói chuyện với các bạn một chút tiếng Anh để cho phù hợp với không khí này, nhưng mà Vicky nghĩ rằng là ngày hôm nay chúng ta đã nạp khá là nhiều kiến thức và khá là nhiều kinh nghiệm sống rồi, cho nên là bây giờ chúng ta hãy relax nhẹ nhàng một chút được không? Ok nhá. Và một bài hát Vicky muốn tặng đến mọi người, nhưng mà cho Vicky hỏi là ở đây có ai đi cùng với người yêu không nhỉ? Đâu. Thôi được rồi, số ít. Thế những ai đang FA nào? Đó, đúng rồi. Thế thì mấy cái bạn mà nãy giơ tay, chót giơ tay. Thôi được rồi, tôi biết anh chị hạnh phúc rồi. Ok, I'm fine. Và bài hát này sẽ là dành riêng cho các bạn bởi vì là nó rất là nhẹ nhàng, tình cảm. Nó là một sáng tác của nhạc sĩ Châu Đăng Khoa, bài hát Thèm Yêu. Và cái nghĩ rằng là các bạn nhìn trên tầm mắt này là từ nãy giờ có thể là hơi khá mỏi mắt, cho nên là Vicky sẽ tìm cách đi xuống dưới với mọi người nhé. Cho nhạc bài Thèm Yêu đi. Lần đầu tiên hát Thèm Yêu dưới ánh sáng rực rỡ như thế này. Như cơn gió thèm đi đâu đó, thèm có ai để nhung nhớ, thèm chút bối rối, thèm chút tuyệt đối, thèm cảm giác yêu người, thèm những ân ái, thèm những tên ai, thèm nỗi đau để vốn lớn, thèm những giây phút mình nắm chặt tay, dặn lòng sẽ yêu mãi yêu và chờ từng giây từng giờ. Người ơi, có nghe lời tôi để đem thương nhớ gửi vào trong gió, gửi lời này đến ai.
được. Ok, Vicky xin thử lên. Đây cảm ứng ạ. Yeah, rất là cảm ơn các bạn. Và Vicky nghĩ rằng là một bài hát sâu lắng là đủ rồi. Còn đâu bài hát tiếp theo, Vicky sẽ dẫn mọi người đi chơi nhé. Ở đây những ai thích đi phượt nào? Ok, vậy thì bài hát này sẽ lại dành cho mọi người. Tại vì bây giờ chúng ta sẽ cùng đi chơi này. Và chúng ta sẽ đi đâu nhỉ? Các bạn đoán là chúng ta sẽ đi đâu nhỉ? Miền núi hả em? Sao ấn định mỗi miền núi dại thế? Đi biển nữa, đúng không? Và bài hát này Vicky sẽ dẫn mọi người đi dọc Việt Nam cùng với bài hát Việt Nam Nhân Chuyến Đi. Cởi áo cho nó đỡ nóng. Ok, cháy hết mình cùng mọi người nhá. Vicky cháy hết mình cùng mọi người thì mọi người cũng cháy hết mình cùng Vicky được không nào? Những ai thuộc một phần nào đó của bài hát có thể hát cùng Vicky được không? Anh ơi cho em nhạc đi, em muốn đi chơi lắm rồi. Yo. Lâu nay tôi vẫn sống giữa phố xa đông vui, tiếng xe che tiếng nói. Lâu nay tôi vẫn sống với laptop TV, người đi qua nhau trong một câu. Hôm nay tôi muốn đến những góc phố xa xôi, những nơi chưa ai tới. Hôm nay tôi muốn đến những ngóc ngách thôn quê. Giờ đây tôi cứ buồn sách ba lô lên và đi không nghĩ suy âu lo về ngày mai. Bon bon trên những chuyến xe, hôm nay ta cứ buồn phá không gian ra cầm tay trong những ưu tư mỗi ngày.
mọi sự đời luôn. Và cái điều mà Vicky thực sự là sợ nhất ấy, biết là gì không mọi người? Đây chúng ta đã nói về chủ đề fear rồi, là chủ đề sợ hãi. Thì Vicky nói thật, có một điều Vicky rất sợ, đó là sợ bị té. Tại vì nói thật luôn, đã từng một lần Vicky bị té gọi là đang diễn một bài ballad rất là tình cảm, xong cái tự dưng té gọi là sốc mặt ấy, té sốc mặt, thế là từ đấy cũng sợ. Nhưng mà các bạn thấy không, hôm nay chúng ta quên hết tất cả mọi nỗi sợ hãi đi, và Vicky đi mà không cần nhìn gì hết, đi từ trên kia xuống dưới này. Các bạn cameraman có mệt không? Các bạn không biết có mệt không? Chúng Vicky mệt lắm. Ok, Vicky nói xong kìa. Okay, so your performance is really powerful and amazing. And now could you stay here a little bit, and we have a small gift for you. Please welcome our Vice President, Miss Nguyễn Thị Văn Anh, on stage to present flowers to our wonderful performer. Thank you. Thực sự thì hôm nay thấy các bạn rất là nghiêm túc và Vicky như được sống lại cái cảm giác sinh viên, nhưng mà thực sự là mỗi lần mà Vicky đi đâu Vicky nói hơi bị nhiều một chút. Sorry bạn. Ok rồi, bây giờ chúng ta đến phần tặng hoa ha. Ok, sinh viên là phải vậy đúng không mọi người, đúng không? Và Vicky hy vọng là sau tất cả những cái phần vừa rồi thì mọi người đã có thêm năng lượng để nạp thêm những cái kiến thức, những cái điều mà các bạn rất là xứng đáng được học trong buổi tối ngày hôm nay. Và thực sự là Vicky cũng là fan của TED, và rất là cảm ơn chương trình hôm nay đã cho Vicky một cái cơ hội lại gần mọi người như thế này và không làm mất thêm thời gian mọi người nữa. Vicky đi vào ngắm hoa đây. Cảm ơn. So I can see that our atmosphere is heating up than ever before. And now our journey to the world of the uncategorized is about to come to its end. And now it's time for our very last piece of the uncategorized picture was revealed. Coming to our event tonight, our special guest tried to point out the importance of the so-called the uncategorized love, the universal love. So what is the real story behind that? Just keep calm and welcome the presence of Miss Quân Hương. Hello. Hello everyone. Good evening, ladies and gentlemen. Hello my friends. Are you tired? No. Are you ready to listen more what I'm saying? Yes. Okay. So now, just look at me and you know that one of the most things I want to say for all of my life is love. Okay? And you know what? This is my great pleasure today to be here with you this evening to a very interesting but very challenging theme of FTU this year, which is the uncategorized. And you know that just yesterday, a friend of mine just asked me that, looking and reading the word uncategorized, they thought that it is something so new, so updated, that is not listed as in any categories available. And I say, no way. It's just a way of playing with words, and anyone can have his own or her own way of understanding and analyzing it, provided that it makes sense. So today, because I love love. So today I would like to take you to the world of love. It's just because that to me, love can be uncategorized. Okay? Thank you. So now I would like to share you 3 points. The first point is that I don't remember exactly when I realized that the most important thing to this life to me is love. Because since I was a very young kid, I cared very much how I was loved by my mom, my dad, my grandmother, my auntie, my sisters. And yes, I had a very nice childhood. And when my childhood passed, what's still vivid in my memories are the very beautiful and happy stories we had together with my classmates, with my teachers. All are filled with joy and happiness, I must say. And maybe I have to admit here
that the stories are not always happy and beautiful, especially when my family went through difficult time financially. Yes, we had very difficult time. But you know that they were the time I deeply felt the touch of the human love, when there were a lot of people who were willing to give us their kind hands and their kind hearts to help us. And those times I realized a human love, you know, human love, a love which is so vast and so boundless, and it went beyond the limited love between a man and a woman, or the limited love between the love among the members of the families at all. To me, love is something so vast and so boundless, I must say. And then I graduated from university, and I went straight to Ho Chi Minh City Television, and I worked there for very long times. And for the last 19 years, I used to be the producer and the host for a music program called Hay là Muốn Nói. It means that for what hearts say, it's a music show that encourages people to express out the inner emotions. And by listening to thousands of sharings for those long years, I found out that, oh, finally, I'm not an exception. Because it's not only me, but to many, many other people in the world, love is something really essential, really treasured, and they really long for that. So I find out that we share the same goal of living, that is love. We live for love. Okay? Now we come to number 2. If talking about love, so how many kinds of love can you name to me right now? First one, love for, yes, yourself, okay? This is called self-love. And the second, you can name right away the love you give for your beloved, just like love for your mom, your dad, your husband or wife, your sweetheart, your children, your soulmates, and so on. And then what else? The love you can have for the one around you, right? Just like your classmates, your teachers, your neighbors, if they are lovely, okay? Okay, so, name on, name on. What else? You can say that you can have the love for things around you, just like your home, your pets. Yes, you have dogs and cats. You have the favorites, belongings. You have your hometown. You have your home country. You have a lot of things you love. And then, what else? You have the love for your mother nature. And you have the love for some specific hobbies, just like who loves reading? Raise your hand. Okay, good. Who loves watching movies? Okay, a lot. Who loves music? Okay, who loves football? Me either. Okay, I'm not a fan of football. But I want to say that you have the love for a lot of hobbies, okay? So you can name 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. It means that the list may be endless, okay? But I would like you to remember, by naming love 1, love 2, love 3, love 4, it means that you have just put loves into different categories. It means to you there are different kinds of love. And by saying that there are different kinds of love, you tend to have different ways of treating each of them differently. It means that there is some love you would devote more of your time and devotion. Some loves you say, no, I don't like this, so you give it very little love. Some loves you say that, oh, I should go on. And some loves you say, no, I don't like it anymore, I should stop. Okay? And by separating yourself to others, it means we are two different ones, okay? You tend to care very much about your own feelings.
how you feel. You are hurt, you are happy, you are depressed, or yes, a lot of emotions inside you when you face the way other people treat you, okay? And because you see us as different independent individuals, so we tend to care about what may be right and what may be wrong. Okay? And when you say that what may be right and what may be wrong, you tend to be very strongly critical. You don't like other people who are against your belief or your living philosophy. Or sometimes you are eager to hurt other people if they don't share the same opinion as yours. Just some example, okay? In the past, the love between a rich and a poor would be considered inappropriate. Alright? Okay. Yes, recent time is less severe, but who knows, the taboo is still there. Who knows? Up to now, only the love between a man and a woman, I mean the two different sexes, would be considered appropriate. And this has it has been causing a lot of suffering and pain to a lot of people who don't belong to this only appropriate, conventional sexual orientation in the world. Do you agree? Yes. Up to now, the love from we human beings, to other species, are kind of superior. Because we human beings think that we are superior to most of the rest species. So we tend to forget, or we just ignore that other living beings, they have their own rights to live their own lives too. Okay? And up to now, you must see that our Mother Earth is still crying for help. Because a lot of us don't see us as parts of this earth, so we have no guilt in exploiting the earth to the fullest. By all means, just to satisfy our more and more hungry needs. Okay? How sad to hear about these endless examples. So now, I would like to lead you to my number 3. You know, one of the most striking facts I learned from my master several years ago is that we, you and I, and all of us, are not separated as independent individuals at all. But in fact, we are just elements of one same and only unit. Okay? And we